Đấy nhá, cả nhà nhá. Em bên phải nhá. Mình đã xách lồng biểu diễn cho cả nhà thấy đấy. Đặt lồng cái hót bộ rất là to. Đây xin giới thiệu từng em một này. Em bên phải là bộ to này, đuôi xòe hết bản này. Nào, đuôi xòe hết bản này. Chim không tật lỗi này. Đấy. Bên phải này mới tuyển về nhá cả nhà nhá. Bên phải này chính là em họa mi 4217 vừa hôm qua đăng vào đây. Hôm qua quay lúc trời mưa nó còn tối đấy. Còn em bên trái này nhá, xin giới thiệu với cả nhà. Em bên trái này chính là em họa mi bị gãy một móng phía ngoài biên nhá. Chim cũng rất thuần luôn, cầm lồng không nhảy luôn. Mình có thể cầm lồng biểu diễn em bên trái này cho cả nhà xem nhá. Đấy, đây, bây giờ mình sẽ cầm lồng em bên trái để biểu diễn cho cả nhà xem này. Cả nhà nhá. Đó, cả nhà thấy đấy. Em bên trái nha, cầm lồng thoải mái, gãy một móng biên phía bên phải. Phía bên phải mà lúc nào em nó quay về đây á. Đấy. Cái móng biên nó chỉ gãy một tí ở đầu móng thôi nha, không có vấn đề gì nha. Đây. Bên phải này thì đuôi xòe quá to, bộ to luôn, dữ dằn luôn. Nào để mình tiến gần cái máy quay đến cho cả nhà xem này. Đây giới thiệu bên phải trước này. Bộ em bên phải là phải trên 80 luôn này. To 80 luôn. Còn đây là bên trái. Bên trái mình sẽ quay cái móng cho cả nhà xem nhé. Rất khó quay bởi vì là em nó cứ quay về bên kia rất là khó quay. Luôn đấy cả nhà. Khó quá. Nói chung là cái móng nó như cái móng tay chúng ta, nó chỉ gãy một tí ngoài đầu móng ấy. Giống như cái móng tay chúng ta dài chúng ta cắt đi ấy. Nhưng mà để cho cả nhà em này giá tốt luôn nhé. Hiếm khi cả nhà kiếm được một em họa mi tốt như này mà lại giá tốt. Qua bên phải đây. Giờ tách ra hạt hot. Đây rồi, đây là cái móng này. Đấy, cả nhà nhìn rõ chưa? Cái móng chỉ gãy một tí ngoài đầu móng nha. Đây nha. Đấy nha. Đấy, đây là em bên trái nha. Gãy một tí ngoài đầu móng không ảnh hưởng gì nha. Quan trọng là chất chơi đúng không cả nhà? Kiếm được một em họa mi chất chơi đấu như thế này, đấu hot vô tư này, giọng hay như thế này mà giá lại rẻ thì không có đâu cả nhà. Chỉ có ở Hải Quân lúc này thôi nhé cả nhà nhá. Đấy. Quá đẹp luôn. Và xin giới thiệu lại với cả nhà này. Bên phải bộ to trên 80 chính là họa mi 4217. Còn bên trái chính là 4216. Hôm trước có video quay ở bản, nhưng mà video quay ở bản bằng điện thoại quay hơi ngắn. Hôm nay thì về nhà đây rồi mình quay cho cả nhà xem nó đấu như thế nào. Chim còn đang ăn cắm bình thường luôn, cắm có 10.000 một ký đây, cả nhà xem đây. Đấy, cắm rẻ tiền. Còn em này thì hết cám rồi đây. Đấy, sáng nay làm mình chưa kịp cho. Bây giờ buổi trưa thì mình chỉ về tí buổi trưa thôi. 1 giờ mình lại phải vào cơ quan nhà nước rồi. Bộ hôm này quá to đúng không cả nhà? Đẹp không? Quá đẹp luôn. Đây nha, bên trái cũng quá đẹp luôn. Mà lại giá rẻ, bên trái thì giá để cho cả nhà giá rẻ thôi. Ôi. Mình tách ra cho hai em nó hot tí nhá, để gần nó gầm ghè. Mình không muốn cho đánh nhá, hai em này bây giờ dí sát vào đánh ngay. Mà mình không muốn cho đánh thì đánh YouTube bây giờ họ cứ thấy chim đánh nhau là YouTube nó lại hay báo lỗi.
nó báo mình vi phạm lỗi, xong là vài lỗi là nó có thể đánh sập kênh mình đấy. Cách ra cho nó hòn đấu. Đôi mắt quá dữ luôn này cả nhà. Nhìn phê chưa? Chìm quá đẹp luôn, bộ 80 luôn. Mặt quá đẹp. Đấy là mới tuyển về đấy, còn hết cả cám này. Còn đang đói đấy. Chân vàng bộ to này. Em này là mình củ đậu đấy, cực kỳ đẹp luôn. Một giờ mình phải vào cơ quan nhà nước nên bây giờ đang là 1 giờ kém rồi. Mình chuẩn bị tắt video đây cả nhà. Em này hot quá phê luôn. Xin nhắc lại, em bên trái chính là 4215 bị gãy một tí đầu móng bên phải màn hình khi mà nhìn vào đây ấy. Còn bên phải này chính là họa mi 4217. Xin lỗi, cứ nhầm với đầu 41. Nhắc lại, đây là 4217 mới quay hôm qua lúc mới tuyển về. Quay lúc trời vẫn còn rất là tối và mưa nhiều. Còn đây là 4215 thuần đét
móng bị gãy một tí đầu móng như là móng tay chúng ta gãy ấy. Và em này có giá rất tốt, để cho cả nhà giá tốt. Một em họa mi tố chất hay như thế này mà giá tốt thì không phải ai kiếm được đâu ạ. Cả nhà đừng có mong là rẻ hơn nữa nha, bởi vì của rẻ là của ôi, tiền nào của đấy. Nhưng mà riêng em họa mi bên trái thì Hải Quân đang ưu ái cho mọi người, tuyển được giá tốt thì ưu ái cho mọi người. Bên trái là 4217, xin lỗi, bên trái là 4215. Thì cũng chỉ giới thiệu thế thôi nha, không giới thiệu nữa. Hôm nay chúng ta tập trung vào là bên phải là 4217. Nào bây giờ cho 4217 cách xa ra để cho đấu đó. 4217 đấy, cái xách lồng đấy là hot. Rung lắc. Đẹp không? Cả nhà xem đẹp không? Quá đẹp luôn. Quá đẹp. Trước mắt quý vị và các bạn đang là em họa mi 4217. Bộ to trên 80, không tật lỗi gì, hot đấu vô đối luôn, không có đối thủ luôn. Còn tiếp theo bên trái màn hình đây, trước mắt quý vị và các bạn chính là 4215. Một em họa mi rũ trường thuần, hót giọng rừng tuyệt vời. Và gãy một tí móng ở đầu biên, với một tí móng đầu biên thôi. Giọng cũng rất là tuyệt vời, chỉ gãy một tí móng ở đầu biên thôi. Và hót đấu cũng rất bản lĩnh. Còn đây chúng ta quay trở lại với em họa mi 4217 tuyệt vời. Bộ to trên 80. Bộ to giá cũng to cả nhà nhé. Tiền nào của đấy. Chỉ có em bên trái kia là 4215. Giá tiền thấp hơn so với chất lượng rất nhiều. Chất lượng của em nó rất tuyệt vời. Thôi xin phép cả nhà là mình tắt đây. Bây giờ muộn rồi thế này, phải đi làm đây cả nhà ơi. 1 giờ có mặt ở cơ quan mà bây giờ 1 giờ kém rồi, không kịp rồi. Muốn tắt video mà khó tắt quá, chim hay. Đấy, cả nhà có nghe tiếng còi không? Tiếng còi báo đi làm đấy cả nhà. Vì cơ quan bên quân đội mà. Tiếng còi báo thức, báo mọi người chuẩn bị đi làm đấy. Xin chào cả nhà nhé. Hẹn gặp lại cả nhà ở những video tiếp theo.